Chào em cô gái lạ, đời này bạc lắm cô gái à, nên em hãy cứ ở trong mơ mà thôi. Còn anh sẽ gom những gói quà cất vào trong tim, đến khi gặp nhau ta cùng mở hết ra xem. Nào là vàng, nào là ngọc, bao nhiêu buồn phiền anh cất hết vào trong trí óc để nó dày vò thân xác anh. Trong cơn mưa em đến như là ngày tươi mát, xăng tươi mát anh, cho tâm hồn sỏi đá cọc càng ngày nào được nở lên những bông hoa thơm ngát, hương môi em mời chào như là trong giấc mơ đêm ngày nào đó em mời vào. Xin cơn mưa kiên dài, hồn trời bay khi em bên người mời. Khoảng lặng mình anh cứ bước xuyên màn đêm xó xa, làm vỡ nát những ký ức bao ngày qua. Vì sao em hãy, vì sao tình ơi, mang bao nhiêu giấc mơ cho tôi đến làm chi?